trở lại với Lisa Channel và các em có thấy gì đây không nhỉ? Đây chính là quầy bán kem được chính tay chị làm nha. Được làm từ hộp giấy nha. Và được làm từ bằng ống hút nữa nè. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm cái quầy bán bánh như vậy nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị một hình hộp chữ nhật nha. Có thể sử dụng hộp khẩu trang giống như chị để làm cũng được nha. Và tiếp đó thì chị sẽ sử dụng một tờ giấy màu trắng để bao bọc lại hết tất cả các bề mặt của cái hộp này nha. Nếu các em không thích sử dụng giấy màu trắng thì chúng ta có thể sử dụng những giấy màu khác nhau nha. Bất cứ màu nào mà mình thích nha các em. Sau khi đã bọc xong hết rồi nè, và các em có thấy là chúng ta còn những cái kẽ hở như vậy đúng không nè? Và chị sẽ sử dụng băng keo giấy nha, để chúng ta che đi những cái phần hở đó nha. Sử dụng băng keo giấy thì chúng ta có thể tô màu lên trên phần cái băng keo đó được luôn nha các em. Sau khi đã dán xong hết tất cả thì chúng ta sẽ bắt tay vào phần trang trí nha. Để che đi cái phần băng keo này nha, thì chị sẽ sử dụng bút lông nè để tô lên nha. Các em cũng có thể tô được bằng màu sáp nè, màu nước nè, hoặc là cả màu chì nữa. Khi đã trang trí xong thì chị sẽ sử dụng thêm 2 tờ giấy nữa để dạy làm cái kệ nha, để chúng ta có thể đựng được đồ nữa nè. Và chị sẽ sử dụng 4 cây ống hút nha, chúng ta sẽ dán vào 4 góc của cái hộp nha.
Và chị sẽ dán hai đầu ống hút lại vào với nhau nè, để tạo thành cái mái che mưa che nắng cho quầy bán của chúng ta nha. Và chị sẽ dùng hai tờ giấy này để làm mái cho cái quầy bán của chúng ta nha. Chị sẽ dùng băng keo giấy để dán hai cái tờ giấy này lại với nhau nha. Vậy là chị đã làm xong rồi nha. Và bây giờ thì chị sẽ gắn những cái sticker bánh ngọt lên trên quầy bán bánh của chúng ta nha. Vì đây sẽ là cửa hàng bán bánh ngọt nha. Có bánh kem nè, các loại bánh kem khác nhau nè. Các em có thể tự làm sticker gấu bông nè, để làm một cửa hàng bán thú bông nè, hoặc là sticker bán đồ ăn nhanh nè, và làm cửa hàng bán đồ ăn nhanh. Bất cứ cái gì mà mình thích nè, thì các em hãy làm những cái hình dáng đó để gắn lên trên cái quầy bán hàng này nha. Các em có thể làm nhiều quầy bán bánh khác nhau và sắp xếp liền nhau, thì chúng ta đã có nguyên một dãy hàng bán bánh để chúng ta chơi đồ chơi rồi đó. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh và theo dõi các video sau nhé.